Chào mừng các bạn đến với kênh Cờ Tướng BL. Mình kính chúc các bạn xem cờ có một ngày vui tươi và tràn đầy hạnh phúc.
Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy hay, hữu ích thì nhớ like đăng ký để nhận video mới nhất. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau.